lý do lượt xem phim của Dương Tử thấp hơn Bạch Lộc. Theo ước tính Vân Hợp, lượng view phim của Bạch Lộc cao hơn phim Dương Tử trong ngày đầu. Nhưng thứ hạng ở các bảng xếp hạng chỉ số truyền thông thì ngược lại. Bạch Lộc và Dương Tử được so sánh khi có phim phát hành cùng ngày, ngày 7.1. Thị trường phim truyền hình Hoa ngữ sôi động khi hai bộ phim mới Bạch Nguyệt Phạn Tinh, Bạch Lộc, Ngao Thụy Bằng đóng chính, và Quốc sắc Phương Hoa, Dương Tử, Lý Hiện đóng chính, cùng lên sóng. Bạch Nguyệt Phạn Tinh phát sóng 5 tập đầu trên Iki. Quốc sắc Phương Hoa phát sóng 4 tập đầu trên Mangot, theo số liệu từ các bảng xếp hạng chỉ số truyền thông. Độ phủ sóng của phim như Vincang, Datawin, Mao Rang, Quốc sắc Phương Hoa có phần nhỉnh hơn khi Bạch Nguyệt Phạn Tinh. Ở bảng xếp hạng Vincang, Quốc sắc Phương Hoa đứng top một phim chiếu đài với 8, Bạch Nguyệt Phạn Tinh đứng top một phim chiếu mạng với 80,41 điểm trên bảng xếp hạng chỉ số nhân vật Vincang, nam nữ chính, Quốc sắc Phương Hoa cùng vượt mốc 9 điểm trong ngày đầu. Hà Duy Phương, Dương Tử giành vị trí số 1 với 9,25 điểm, Tưởng Trường Dương, Lý Hiện đứng top 4 với 9,05 điểm. Nhân vật Bạch Thước, Bạch Lộc và Phạn Việt, Ngao Thụy Bằng của Bạch Nguyệt Phạn Tinh lọt vào bảng xếp hạng với vị trí thứ 6 và thứ 7 trên bảng xếp hạng Mao Rang. Quốc sắc Phương Hoa và Bạch Nguyệt Phạn Tinh lần lượt chiếm vị trí số 1 và số 2. Ở bảng xếp hạng Datawin ngày 7 tháng 1, Quốc sắc Phương Hoa ra mắt với hạng 2, Bạch Nguyệt Phạn Tinh đứng hạng 6. Tuy nhiên, lượt xem, view, hai bộ phim theo đo lường của các nền tảng Vân Hợp, Khốc Vân lại có kết quả trái ngược. Theo ước tính lượng người xem của Vân Hợp ngày 7 tháng ghi nhận khoảng 19,29 triệu view, ra mắt ở hạng 5 trong top 10, chiếm thị phần 7,3%. Còn Quốc sắc Phương Hoa đạt 9,51 triệu view, ra mắt vị trí thứ 13. Theo Khốc Vân, Bạch Nguyệt Phạn Tinh ước tính đạt 14,93 triệu view ngày đầu, cao hơn Quốc sắc Phương Hoa với 9,68 triệu view. Lượt view của hai phim gây bất ngờ. Tuy nhiên, người hâm mộ cũng đưa ra những lý lẽ giải thích cho việc phim của Dương Tử view thấp hơn phim Bạch Lộc. Trước hết, Quốc sắc Phương Hoa phát hành trên Mangot. Đây là một nền tảng ít phổ biến hơn Iki, Tencent và Youku. Phim cổ trang cũng không phải dòng phim được ưa chuộng trên Mangot. Giờ phát hành của Quốc sắc Phương Hoa là 20 giờ. Phim chỉ có 4 tiếng để tính view. Trong khi, Bạch Nguyệt Phạn Tinh ra mắt lúc 12 giờ. Việc Bạch Nguyệt Phạn Tinh chiếu nhiều tập hơn cũng tạo ra lợi thế về lượng view. Mặt khác, nếu so sánh lượng view Vân Hợp một số phim của Mangot, thì lượng view ngày đầu của Quốc sắc Phương Hoa vẫn ở trong top cao. Khói lửa nhân gian của tôi đạt 12,66 triệu view. Dĩ ái vi doanh đạt 10,69 triệu view, đi đến nơi có gió đạt 9,63 triệu view. Gần đây nhất, tiểu hạng nhân gia khởi đầu với khoảng 5 triệu view trên Vân Hợp. Nhưng sau đó có đà tăng trưởng tốt, vượt mốc 50 triệu view. Quốc sắc Phương Hoa của Dương Tử có sự tăng trưởng tốt về lượt view so với Bạch Nguyệt Phạn Tinh của Bạch Lộc. Phim Quốc sắc Phương Hoa của Dương Tử ban đầu tăng trưởng khá chậm. Lượng view Vân Hợp của phim chỉ rơi vào 9 triệu view. Trong khi đó, phim Bạch Nguyệt Phạn Tinh của Bạch Lộc bứt phá hơn với khoảng 19 triệu view. Tuy nhiên, sắc Phương Hoa của Dương Tử cho thấy sự bứt phá mạnh mẽ. Hiện tại, phim đã đạt 40,76 triệu view. Phim chỉ xếp sau Đại Phụng Đã Canh Nhân 52,14 triệu view. Trong khi Bạch Nguyệt Phạn Tinh rơi xuống top 3 với 29,38 triệu view. Có thể nói, sau thời gian phát sóng, Quốc sắc Phương Hoa của Dương Tử đã vượt gần gấp đôi số view của Bạch Nguyệt Phạn Tinh mà Dương Tử đóng chính. Nhờ hiệu ứng của Quốc sắc Phương Hoa mà bộ phim Cá mực hầm mật, dự án hợp tác của Dương Tử, Lý Hiện trước đó đã được khán giả săn đón, xem lại. Điều này khiến cho bộ phim vào top 4 phim đang lên của Iki. Rất nhiều khán giả bày tỏ trong thời gian chờ đợi Quốc sắc Phương Hoa cập nhật tập mới thì đã quay lại xem Cá mực hầm mật. Có thể nói thành công của Quốc sắc Phương Hoa của Dương Tử là một tín hiệu khá tốt 2025. Dự án
Quốc sắc phương hoa của Dương Tử thành công vì kịch bản tốt, nội dung và tình tiết nhanh khiến khán giả hứng thú theo dõi, đặc biệt, Lý Hiện và Dương Tử có màn kết hợp ăn ý. Cả hai còn được khen diễn xuất tốt hơn so với các dự án trước đó. Trong khi đó, với Bạch Nguyệt Phạn Tinh của Bạch Lộc, dù nữ diễn viên được đánh giá cao về diễn xuất nhưng bộ phim sở hữu kịch bản cũ, không có nhiều mới lạ với công chúng. Vậy nên, không khó hiểu khi đường dài. Bạch Nguyệt Phạn Tinh khó có thể so sánh với Ghi Quốc sắc phương hoa của Dương Tử. Theo chia sẻ của Bạch Lộc, phim Bạch Nguyệt Phạn Tinh không phải là bộ phim giải trí. Những tập cuối tình tiết sẽ ngược, tức đau buồn. Bạch Lộc là nữ chính của Bạch Nguyệt Phạn Tinh. Bộ phim đã chiếu được chặng đầu với nhiều tình tiết hé lộ khơi sự tò mò cho khán giả. Mẻ nhưng bù lại nhờ diễn xuất tốt của nữ chính khiến Bạch Nguyệt Phạn Tinh nhận được sự yêu mến nhiều hơn. Ban đầu, phim Bạch Nguyệt Phạn Tinh được nhiều khán giả cho rằng đây là dự án phim giải trí thông thường. Tuy nhiên, chính Bạch Lộc đã lên tiếng hé lộ. Bạch Nguyệt Phạn Tinh sẽ có nhiều tình tiết chuyển biến ở những tập cuối. Cô nói, bộ phim của chúng tôi không hề thư giãn, có nhiều cảnh ngược lắm. Mấy tập về sau cảnh ngược rất nhiều. Khóc từ cuối tập 31 đến nửa đầu tập 33. Phần trước của bộ phim cũng không thư giãn vì bọn tôi phải vượt ải liên tục. Trước đó, Bạch Lộc cũng tiết lộ mình từng phải thu âm 6 cảnh khóc trong một ngày. Điều này cho thấy, Bạch Nguyệt Phạn Tinh có thể sẽ có một cái kết buồn ở những tập cuối. Phim Bạch Nguyệt Phạn Tinh, Moonlight Mystic, đã tinh linh, chung series với phim Thiên Cổ Quyết Trần. Kể về chuyện tình sau này của Thiên Khải và Nguyệt Di. Trong Thiên Cổ Quyết Trần, nhân vật Nguyệt Di bị hại chết trong một trận chiến, Thiên Khải cũng bại trận và trở thành yêu thần. Nguyệt Di đã yêu Thiên Khải từ lâu, nhưng anh lại không đồng ý, mãi sau này Thiên Khải mới hiểu được tấm chân tình, nhưng Nguyệt Di đã không trở về được nữa. Phim Bạch Nguyệt Phạn Tinh là câu chuyện khác về Bạch Thước, con gái của tướng quân, vì báo ân mà quyết chí tu tiên. Trong lúc đó, cô cứu yêu thần, Phạn Việt. Hai người không đánh không quen nhau. Dần dần nảy sinh rung động, dù cho gặp muôn vàn khó khăn, trắc trở thì tình yêu cũng có thể đánh bại tất cả. Bạch Nguyệt Phạn Tinh, Moonlight Mystic, là dự án đầu tư cấp S của nền tảng Iki. Nhận được 5,15 triệu lượt đặt xem, Bạch Nguyệt Phạn Tinh đã đạt thành tích khả quan, khi cán mốc độ hot 7.500 điểm. Tính tới chiều ngày 10 tháng 1, phim đạt 9.000 điểm. Phim gây chú ý khi được cầm trịch bởi Chu Duệ Bân, nam đạo diễn nổi tiếng, đứng sau thành công của các phim Tích Hoa Chỉ, Ninh An Như Mộng, Tinh Lạc Ngân Thành Đường, Lê Hấp Đường Phèn. Tam Sinh Tam Thế Chẩm Thượng Thư, Ngự Giao Ký, Trường Ca Hành, Hương Mật Tựa Khói Sương. Người hâm mộ hy vọng Quốc sắc phương hoa cũng có sự phát triển tốt như vậy. Vì hiện tại nội dung phim đang nhận được nhiều đánh